Mơ một hai ba bốn những giấc mơ, một chiếc váy trắng và bó hoa, còn tôi sẽ mặc một bộ com lê hay vest đen, lặng nhìn thứ xa. Nhớ một hai ba bốn những phút giây, từng lời đầu tiên nói với nhau, có khi hẹn hò một nụ hôn nhanh như chớp mắt, trời cũng đã sẽ là người vợ luôn luôn bên cạnh anh, chăm sóc cho anh, yêu thương anh, lo lắng cho anh khi cuộc sống có giàu hay là nghèo, cuộc sống có khổ hay là sung sướng. Cảm ơn anh, I love you. Và sau đây chúng mình có phải chị chăm lo cho con và con anh. Và xin nguyện cầu cho tất cả những người ở đây xin hãy chứng giám và theo dõi cho những lời hai lời hứa của hai người. Hopefully, I will be the uncle soon.